Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn công thức 2 của cách làm men chua bằng sữa chua. Và với cái cách công thức này thì chúng ta sẽ không cần phải dùng đến men khô, mà chúng ta có thể dùng sữa chua để làm thành men tươi các bạn ạ. Vì có rất nhiều bạn ở nước ngoài như ở Pháp, ở Đức có nói với mình là các bạn mua men khô rất là hiếm. Vì thế mình sẽ chia sẻ công thức thứ 2, cách làm men tươi bằng sữa chua. Và sau đây thì các bạn hãy chuẩn bị các nguyên liệu như sau nhé. Mình có là 50g bột mì, 50g sữa chua. Sữa chua này các bạn có thể mua sữa chua, nếu mà có điều kiện thì mua sữa chua càng ngon càng tốt, thì chúng ta sẽ được cái mẻ men tươi thì rất là thơm và ngon. Nhưng ở đây mình dùng sữa chua do chính mình tự làm các bạn ạ. Đó, thì các bạn có thể nếu làm nhiều thì các bạn có thể mua một hũ sữa chua ở bên ngoài của Vinamilk hoặc TH Chu Milk, nó gồm khoảng 100g. Nhưng ở đây mình hướng dẫn cho các bạn thì mình sẽ chỉ làm 50g thôi. Và chúng ta có thêm ở đây là 2g muối. Thì trước hết thì các bạn sẽ làm như sau. Đổ toàn bộ sữa chua 50g này đó và cái hỗn hợp bột này. Thế sau đó thì chúng ta sẽ dùng tay các bạn ạ. Chúng ta sẽ ngoáy đều lên và chúng ta sẽ đổ thêm là 2g muối. Chúng ta đảo cùng nhé. Chúng ta sẽ dùng tay và chúng ta sẽ trộn đều, ngoáy tròn. Vì các bạn ơi, men và vi khuẩn sống ở trong môi trường, trong nước, trong bột và bàn tay chúng mình cũng có vi khuẩn, nên là men sẽ gặp khuẩn thì là phát triển nhanh nhé các bạn nhé. Chúng mình đảo đều như thế này. Đó, chúng mình cứ đảo đều thành một vòng tròn như thế này các bạn nhé. Đó. Chúng ta sẽ để hỗn hợp này để ở bên ngoài, ở trong môi trường tối khí. Các bạn sẽ để cho mình ở trong lò vi sóng hoặc là ở trong một cái hộc tủ hoặc nồi cơm điện. Đó, gọi là trong môi trường tối khí. Mình sẽ để trong vòng 24 giờ các bạn nhé. Đó, đây, mình đã đảo xong rồi. Và bây giờ mình sẽ đi lấy một cái nắp hộp và mình đậy lại nhé. Sau khi mình trộn đều xong rồi, chúng ta sẽ lấy một cái nắp hộp này. Chúng ta bỏ vào trong một cái môi trường tối khí các bạn nhé. Mình sẽ bỏ vào trong lò vi sóng các bạn ạ. Mình sẽ ủ 24 giờ sau để cho nó nở ra. Và lúc đó chúng ta sẽ tiến hành bước thứ 2. Và bây giờ mình sẽ đi ủ nhé. Các bạn ơi, sau 24 giờ thì bây giờ mình sẽ đi kiểm tra phần men chua của ngày hôm qua các bạn nhé. Đó, bây giờ mình sẽ mở nắp vung ra và chúng ta sẽ kiểm tra phần sữa chua. Đó, các bạn thấy không? Nó sẽ dẻo dính và nó quyện lại với nhau thành một khối như thế này này các bạn này. Đó, nó không lên dễ che nhé, mà nó sẽ quyện lại một khối với nhau. Và bây giờ chúng ta tiếp tục làm các bước như sau. Ở đây mình có là 100g men chua. Hôm qua mình sử dụng 50g sữa chua và 50g bột. Tổng cộng khối men chua này là 100g. Và bây giờ mình sẽ cộng 100g bột đổ vào bên trong phần men chua này. Và chúng ta sẽ thêm 25ml mật ong và 25ml nước. Bạn nào không có mật ong thì sẽ dùng cho mình là 50ml nước nhé. Nếu có mật ong thì là sẽ thơm hơn các bạn ạ. Và bây giờ mình sẽ đổ toàn bộ phần bột này vào các bạn nhé. Mật ong. Đổ mật ong vào thì là cái phần men nó rất là ưa ngọt các bạn ạ. Men của chúng ta sẽ rất là thơm. Đó, sau đó mình sẽ đổ phần nước vào. Chúng ta sẽ trộn toàn bộ phần men này lên. Chúng ta tiếp tục để bên ngoài trong 1 giờ, trong 24 giờ tiếp theo, để cho cái phần men của chúng ta được quyện lại với nhau nhé. Và nó sẽ thành cái men tươi rất là thơm ngon các bạn ạ. Mình sẽ đảo như này.
chúng ta nên dùng tay thì tốt hơn các bạn nhé. Chúng ta sẽ dùng tay và chúng ta sẽ trộn đều phần men chua này với nhau các bạn ạ. Trong tay chúng ta có khuẩn mà, nên là khi mà men gặp khuẩn thì nó lên men rất là nhanh các bạn nhé. Và sau khi mình trộn đều tất cả các hỗn hợp này lên rồi thì chúng ta lại tiếp tục ủ ở bên ngoài nhé các bạn nhé. Ở bên ngoài tối khí mình lại bỏ vào lò vi sóng các bạn ạ. Các bạn ơi, sau khi mình đã trộn tất cả chỗ hỗn hợp trên, chúng ta lại đậy lắp lại các bạn nhé. Và chúng ta lại tiếp tục ủ bên ngoài là 24 giờ ở trong lò vi sóng ở phần tối khí các bạn nhé. Hoặc các bạn cho vào hộc tủ trong nồi cơm điện vân vân. Và 24 giờ sau thì chúng ta đã dùng được men rồi. Và phần men của mình đã chia sẻ cho các bạn thành công. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ cho các bạn phần tiếp tục nuôi men dư các bạn nhé. Nuôi men dư là thế nào? Có nghĩa là khi mà chúng ta đã dùng được khoảng 2/3 số men này rồi thì chúng ta sẽ cân số men còn lại lên. Ví dụ như các bạn dùng hết 150g men, chúng ta còn dư lại 50g men. Chúng ta lại lấy tiếp tục 50g bột khô và 25ml nước. Thì các bạn sẽ chia cho mình là 15ml nước lọc và 10ml nước mật ong nhé. Chúng ta lại trộn đều và chúng ta lại để ở bên ngoài trong vòng 1 ngày. Nếu bạn nào không nuôi men dư thì các bạn có thể bảo quản như sau. Bảo quản men thì chúng ta sẽ cho toàn bộ số men chúng ta chưa làm tới vào ngăn đá tủ lạnh. Khi chúng ta làm thì chúng ta lại lấy phần men đó ra để lên trên tủ mát khoảng độ 4-5 tiếng để phần men nó hoạt động trở lại nhé. Nó sẽ mềm dần và nó sẽ rất là khỏe các bạn ạ. Chúng ta không nên bỏ ra ngoài tủ lạnh một cách đột ngột. Nếu như mà bỏ ra ngoài tủ lạnh như vậy thì men sẽ bị sốc và chết nhé. Chúng ta sẽ không thể sử dụng được. Vì vậy chúng ta phải bỏ lên ngăn mát tủ lạnh trong vòng 5-7 tiếng để cho men nó hồi lại và chúng ta sẽ tiếp tục làm bánh. Phần men này thì sử dụng cho bánh mì hoa cúc, bánh mì hoặc là bánh pizza thì rất là ngon luôn các bạn ạ. Và phần chia sẻ làm men tươi bằng sữa chua của mình đã xong rồi. Mình chúc tất cả các bạn thành công. Nếu bạn nào thấy hay thì hãy like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Mình cảm ơn tất cả các bạn.